Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Một công thức bánh giò vô cùng đơn giản, nhanh gọn lẹ, không cần hấp, không cần luộc. Bánh rất là mềm mại và mịn mượt, để tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn không bị cứng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên để chuẩn bị phần nhân, củ hành tây thì Hana sử dụng một củ khoảng 150g. Sau khi rửa thật sạch, mình sẽ đem đi cắt hạt lựu nhỏ. 25g nấm mèo khô sau khi ngâm mềm, rửa thật sạch và mình cắt nhỏ. Khoảng 3 muỗng canh hành tím băm nhỏ. Thịt heo thì dùng 200g thịt xay, cho vào tô. Sau đó mình sẽ cho hành tây cắt nhỏ vào trộn đều lên. Làm như vậy, phần nhân của mình không bị đóng cục lại khi xào. Tiếp theo, bắt chảo lên bếp, đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì cho vào 1 muỗng canh hành tím băm nhỏ, phi cho tới khi hành thơm. Bất cứ là món ăn nào có nấm mèo, Hana cũng đều xào nấm mèo trước. Làm như vậy khử hôi mùi nấm, giúp cho nhân mình thơm ngon hơn. Khi hành tím thơm, cho nấm mèo vào, xào khoảng 2 phút thì tắt bếp, cho nấm ra ngoài dĩa và để qua một bên. Cho chảo trở lại bếp, đun nóng thêm 1 muỗng canh dầu ăn và cho hết phần hành tím còn lại vào, phi thơm. Để cho nhân bánh giò luôn thơm ngon hơn, khi hành tím thơm thì mình cho vào nửa muỗng canh nước mắm trộn đều lên. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không ăn nước mắm, mình cũng có thể bỏ qua, nhưng phần nhân thì không được thơm ngon hơn bằng. Sau đó cho hết phần hỗn hợp hành tây và thịt vào, đảo đều. Xào khoảng 2 phút thì mình sẽ nêm gia vị vào. Khi xào nhân thì mình xào lửa lớn, giúp cho phần nhân không bị ra nước. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không ăn nước mắm thì mình sử dụng 1 muỗng cà phê bột nêm. Nếu mình dùng nước mắm thì mình chỉ dùng nửa muỗng cà phê bột nêm và nửa muỗng cà phê đường cát. Xào cho tới khi hỗn hợp thịt chín hoàn toàn. Khi thịt chín hoàn toàn và rút hết nước thì cho nấm mèo trở lại vào. Nêm thêm 1 muỗng cà phê tiêu đập dập và trộn đều thêm khoảng 1 phút nữa thì tắt bếp. Nhân này mình nên để còn ấm tay hoặc là nguội trước khi cho vào bột. Vì bột mình không hấp lại nên nếu cho nhân nóng vào, chánh giữa phần bánh sẽ bị nhão, ăn không ngon. Có nhân rồi mình mới chuẩn bị phần bột. Bột gạo thì Hana sử dụng 100g. Giúp cho bánh mềm mại ngon hơn thì mình sẽ dùng 70g bột khoai tây và 30g tinh bột bắp. Nếu không có bột khoai tây, mình có thể dùng hoàn toàn tinh bột bắp, nhưng bánh sẽ không mềm mại bằng mình dùng bột khoai tây. Sau khi rây bột xong thì cho vào 200ml nước, nhưng cô bác, anh chị và các bạn đừng đổ hết. Mình cho từ từ vào, khuấy cho tới khi hỗn hợp bột hơi sệt lại, giống như cách làm bánh cuốn Hana chia sẻ. Sau đó cho 1 muỗng canh dầu ăn vào trộn đều. Làm như vậy, phần bột bánh sẽ mềm mịn ngon hơn và để nguội trong tủ lạnh, bánh không bị cứng. Trộn xong dầu và bột, mình mới tiếp tục cho phần nước còn lại vào khuấy đều và để qua một bên. Nước dùng gà thì Hana sử dụng 1 lít nước, thêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng nước tự hầm
thì mình nhớ nêm nếm lại cho vừa ăn. Đậy nắp lại và nấu cho tới khi nước khoảng 70 tới 80 độ C. Trước khi cho nước dùng vào tô bột, cô bác anh chị và các bạn nhớ khuấy đều tô bột lên, sau đó mới cho phần nước này vào. Vì bánh giò không hấp nên mình cần phải thao tác nhanh để cho bột bánh không bị nguội, giúp cho bánh luôn mềm mịn. Nên khi chuẩn bị bột xong, mình đừng đem đi khuấy liền, mà mình để qua một bên. Mình đi chuẩn bị dụng cụ để mình đựng bánh. Nếu có lá chuối thì cô bác anh chị và các bạn dùng lá chuối. Nếu không có, mình có thể dùng chén hoặc bất cứ loại khuôn nào mình có. Lá chuối thì mình sử dụng 2 miếng, một miếng to và một miếng nhỏ. Miếng to có kích thước khoảng 25 cm, mình để theo chiều dọc. Miếng nhỏ thì mình để theo chiều ngang. Lá chuối sau khi rửa thật sạch, mình cũng nhớ trụng qua nước sôi giúp cho lá mềm dẻo. Cách gấp lá thì cô bác anh chị và các bạn tham khảo cách Hana đang làm. Có một điều lưu ý là dù sử dụng lá chuối hay bất cứ dụng cụ nào để đựng bột, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ quét dầu ăn chống dính, giúp cho phần bánh của mình bóng mượt và dễ lấy ra. Đối với chén, nếu không dùng lá chuối để chống dính phía dưới, thì cô bác anh chị và các bạn nhớ tráng phần chén này qua nước sôi, sau đó mới quét dầu ăn. Làm như vậy phần bánh của mình sẽ lấy ra một cách dễ dàng hơn. Để cho phần nhân được thơm ngon hơn, sau khi nhân nguội bớt, mình sẽ cho vào 2 muỗng canh hành phi trộn đều. Hành phi này Hana làm từ hành tây và có chia sẻ đường link trong phần mô tả. Nếu cô bác anh chị và các bạn thích, mình có thể tham khảo cách làm này nha. Chuẩn bị xong hết, mình mới bắt xôn bột lên bếp. Đầu tiên, mình sẽ khuấy ở lửa vừa cho tới khi phần bột hơi nặng tay và bột đóng lại phía dưới đáy. Khi bột đã đóng phía dưới đáy, bây giờ mình sẽ hạ lửa nhỏ xuống một xíu và khuấy cho tới khi phần bột này hơi đặc lại. Khi khuấy bột, mình dùng chảo chống dính hoặc là son chống dính sẽ tốt hơn. Và khuấy bột một chiều để tránh tạo bọt khí bên trong, giúp cho bánh mềm mượt. Khi bột hơi sánh lại giống như phần bột ăn của em bé, bây giờ thì mình sẽ đậy nắp lại và khoảng 30 giây dỡ nắp ra khuấy một lần. Làm như vậy để ủ bột, giúp bột đạt độ nóng. Nếu khuấy liên tục, bột chỉ nóng bên ngoài nhưng mà chưa chín bên trong. Cô bác anh chị và các bạn sẽ thấy có bong bóng khí xuất hiện. Đó chính là dấu hiệu quan trọng cho thấy bột đã đạt được nhiệt độ sôi và đang chín dần. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi bột chuyển từ màu trắng đục sang trắng trong và có độ bóng cao. Nếu bột vẫn có màu trắng bọt, có nghĩa là bột chỉ mới nóng nhưng chưa chín tới. Để biết bột đạt hay chưa thì mình lấy một ít bột cho ra dĩa. Nếu bột nhanh chóng đông lại, xào vào thấy láng mịn, không dính tay và không có mùi hăng nữa là đạt. Nếu bột vẫn bớt dính như keo và có màu trắng đục thì mình cần phải khuấy thêm. Khi bột đã chín hoàn toàn thì cho vào một muỗng canh dầu ăn khuấy đều lên, giúp cho phần bột bánh của mình bóng mượt và ngon hơn. Bột đạt là khi cho dầu ăn vào, mình sẽ thấy quanh thành son, bột tróc ra rất là dễ dàng.
Chỉ cần để ý kỹ những gì Hana chia sẻ thì phần bột bánh của mình rất là mềm mượt và bóng đẹp. Mình cũng có thể thử bằng cách lấy một ít bột ăn thử, bột tan ngay trên đầu lưỡi và không còn mùi bột sống là bột đã chín hoàn toàn. Để gói bánh thì trước tiên mình sẽ cho một lớp bột phía dưới, sau đó dàn đều ra, cho thêm phần nhân lên và trên trải thêm một lớp bột. Lấy một cái muỗng nhúng dầu ăn và dàn đều phần bột phía trên ra. Khi cho nhân vào thì mình ấn nhẹ nhàng, đừng ấn mạnh quá, kẻo phần bột mỏng, phần nhân bị lòi ra ngoài nhìn không đẹp mắt. Cứ tiếp tục làm như vậy với tất cả những khuôn hoặc là lá chuối mà mình có cho tới khi hết phần bột và phần nhân. Sau khi tạo hình xong thì mình để yên cho bánh nghỉ khoảng 15 tới 20 phút cho phần bột này sét lại. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi để được khoảng 20 phút. Dù mình chỉ gói chứ không cần hấp, nhưng phần bánh mình sét lại tạo hình trông cũng rất là đẹp mắt. Phần bột bánh mình có quét dầu ăn chống dính lá chuối nên dễ dàng tróc ra ngoài. Bột bánh nhìn rất là mịn và mượt. Phần nhân thì rất là thơm ngon. Nếu tạo hình bằng chén thì sau khi bột nguội bớt, mình nhớ bọc kín bánh lại để tránh bánh bị khô. Đối với cách tạo hình bằng chén, trước khi lấy ra, mình chỉ cần lấy mũi dao tách nhẹ xung quanh thành chén thì dễ dàng lấy bánh ra ngoài. Đây là chén Hana có nhúng qua nước sôi, bánh rất là dễ dàng lấy ra. Còn đây là chén Hana không có nhúng qua phần nước sôi. Phần bột bánh bị hít lại trong chén, rất là khó lấy. Lúc này cô bác anh chị và các bạn chỉ cần cho mũi dao vào lách nhẹ là bánh cũng dễ tróc ra. Vậy là chỉ cần những nguyên liệu đơn giản dễ tìm và bỏ ra một ít thời gian là mình có ngay một món bánh giò nhanh gọn lẹ cho gia đình của mình. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Nếu muốn phần bột bánh dai ngon hơn nữa thì mình chỉ cần cho lên xửng hấp thêm khoảng 10 phút là bánh sẽ càng ngon. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem.